Sorry mọi người, hôm nay đi đánh trễ nha. Không hiểu sao hôm nay 7 giờ ở ngoài đường mà đông quá trời. Sorry mà được, không được thì giờ làm gì đây? Chào con heo, chào mọi người. Phạt cái gì nè? Chào Nakun. Vị uống miếng nước đã. Vị ù tai quá à. Hôm nay đi ngoài đường khói quá trời luôn, buồn ngủ nữa, ù tai nữa. Trời ơi, không hát được. Hôm nay trễ quá, make up không kịp nên là toàn muộn không. Hello gấu. Không có kịp cột tóc hai bên cho các bạn xem nữa. Câu giờ hả? Sorry nha, giờ đi hát nha. Để Ly lấy lại cái bình thường, cái giọng bình thường nè. Tại vì đang bị ù tai á. Ngáp cái là hết ù hả? Bây giờ ngáp có được không? Ngáp ở đây có được không? Chưa. Mới vô mà kêu hát See You Again nữa. Là ý là bye bye, là ra đi luôn hả? Không biết là đại gia nào của mình đổi tên vậy hay là đại gia mới có giải. Thôi đừng có giải nha, tại vì Ly lỡ nói là nếu mà Ly được giải nhất Ly sẽ cạo chọc đầu. Tóc đang đẹp, Ly không muốn cạo chọc đầu đâu, cho Ly giải may mắn là được rồi. À biết rồi, biết ai luôn, không có tên đúng không? Bữa nay có tên rồi nha, ai đặt tên cho vậy? Chết, xác định luôn. Tên thật của Ly là Ly nha. Ly á, L-I Ly. Ly sẽ hát tiếng Anh nha. Tặng cho các bạn bài này. Tên thật là cốc. Spam xe nữa đi cho Ly cạo đầu. Thiệt, nói thiệt là được giải nhất thì cũng sướng, nhưng mà nếu mà bị cạo đầu thiệt á, chắc là, nhưng mà thôi chắc cũng không được đâu. Bởi vậy lúc đó mới dám to mồm vậy á. It's been said on every view. Saves my life again, and I want.
chào mọi người nha. Chào Etukit, chào Bùng Binh, chào Phúc Peter, chào tất cả mọi người đang có mặt tại Room 88 ngày hôm nay nha. Nãy giờ thì Ly lên trễ cho nên là Ly cũng nói chuyện chút xíu, muốn hát luôn để khỏi có mất cái thủ tục. Nhưng mà cũng phải chào thôi. Chào Gấu nữa. Chào Dâu Tây, chào tất cả mọi người nha. Ly tổng chào luôn chứ bây giờ mà chào hết thì chắc là 2 tiếng cũng không đủ. Nick Face của Ly là Nguyễn Trang Ly nha. Các bạn có thể inbox cho Ly để Ly kết bạn nha. Xem nào. Tiếng dội lại khó nghe hả? Có bạn nào bị khó nghe như vậy không? Thì nếu mà nhiều bạn bị thì Ly sẽ nghiên cứu Ly đổi. Chứ nếu mà có một bạn bị thì bạn xem lại của mình xem. Bạn xem lại bên của bạn nha. Ok, Ly hát một nhà nha. Ê, nhưng mà một nhà có các bạn hát rap ấy. Thì Ly không rap được thì cho Ly đọc. Đọc cha. Cảm ơn Dâu Tây. Toilet. Cái bài này nó dành cho Ly rồi. Nó có lép lép gì đó. Khi hai ta về một nhà, khép đôi mi chung một giường, đôi khi mơ cùng một giấc, thức giấc chung một giờ. Khi hai ta chung một đường, ta vui chung một nỗi vui, nước mắt rơi một dòng, sống cho nhau một đời. Vẫn ánh mắt ấy sáng long lanh như trời cao. Bài đó thì nếu như là Ly mới tập hồi hôm nay à. Hồi trước thì Ly có nghe sơ sơ. Nhưng mà nhiều bạn rất là thích bài Blank Space này, cho nên là trước khi đi lên đây thì Ly có vừa tắm vừa nghe, vừa đánh răng vừa nghe, vừa nhạc, vừa ăn vừa nghe luôn. Nhưng mà nó không vô đầu bao nhiêu hết. Hy vọng là hát được chút xíu.
Mọi người nghe bài Blank Space của Taylor Swift nha. Kệ đúng rồi. Thử nha. Ây da, xí. Không biết khác nha, biết này nó... Biết này Ly hôm nay có hát thử rồi, nó bị chậm. Cái chữ nó bị chậm. Cảm ơn Quân Heo nha, mọi người yêu mến Ly thì tặng cho Ly những bông hoa free nha. I still meet you where you've been. I could show you incredible things. Magic, madness, haven't seen. Saw you there and I thought, oh my god, look at that face. You look like me. Cái này cũng vậy nữa, sao Ly tìm bài khác nha, cái bài này nó kỳ quá. Cái nào chữ nó cũng chậm hết á, Ly không thuộc cho nên là nhìn không kịp. To meet you where you've been, I could show you incredible things. Magic, madness, haven't seen. Saw you there and I thought, oh my god, look at that face. You look like my next mistake. Love's a game, wanna play. Hey. New money, suit and tie, I could read you like a magazine. And it's funny, rumors lie. And I know you heard about me, so this word oh yeah, chết cha, quên hát. It's gonna be forever, it's gonna go down in flames. You can tell me it's over, if the high was worth the pain. Gonna always die as lovers, they tell you I'm insane. Cause you know what love and failures, and you love the game. Cause you want the red glass, and say you heo. Sorry mọi người, Ly hát mà không có được đúng nha. Tại vì nhìn không kịp nên là hát. Bữa sau Ly tập lại, Ly sẽ hát lại bài này nha. Cảm ơn mọi người nha. Wow, cảm ơn Gấu nha. Đặt tên này có phải là có dụng ý là mỗi lần Ly nói Ly cảm ơn Gấu là chứ là cảm ơn Gấu của Ly phải không? Sao ở đây nhiều con vật thế? Giống như đây là sở thú vậy. Gấu nè, heo nè. Rồi cảm ơn Karin Sama nha. Ây da, Ly có nghi ngờ người này là ai à? Tại vì nghe đồn là thứ sáu sẽ xuất hiện. Nếu mà không theo linh cảm thì Ly nghĩ đây là Sushi. Cái gì con heo biết ao mà cười. Ủa vậy hả? Ồ, tốt kia, đã rồi. Hello Sushi nha, lâu ngày quá. Cảm ơn Thanh Còi nhớ em. Ngân Ngân, ủa Ngân Ngân nào vậy? Trong làng lá cũng có một bạn tên là Ngân Ngân ấy. Bạn ấy thì chị biết lâu lắm rồi. Mà nếu như hôm nay mà là bạn ấy thì chẳng lẽ bây giờ mới follow chị. Nếu mà mọi người thích thì hôm nay Ly sẽ làm một show nhạc quốc tế. Chứ Ly thấy nãy giờ mọi người toàn yêu cầu bài tiếng Anh không à. Kể chuyện ma, Ly kể chuyện ma mà người ta mắc cười lắm á. Bài Sugar nhé. Ừ, sau bài này thì sẽ hát tiếng Việt nha. Người Việt dùng hàng tàu. Mình nói lộn nhầm nhầm Việt. I'm hurting baby, I'm broken down. I need a loving, loving I need it now. When I'm without you, I'm something weak. You are me banking, banking on your love, excuse me when you're away.
Cảm ơn mọi người nha. À, bây giờ thì Ly sẽ hát một bài tiếng Việt, chứ không thì mọi người lại kêu là em quên, không chơi ăn nghèo, Ly sẽ ăn đều nè. Thank you sushi nha. Bây giờ bắt đầu chàng trai là đuổi theo cô gái, xong rồi bắt đầu chàng trai đuổi theo cô gái nè. Chàng trai đuổi theo tình yêu dành cho cô gái, nhưng chàng trai nào hay từ lâu cô đã âm thầm mến thương. Chàng trai nhà xa tận hai khu phố đang ngổn ngang tình yêu dành cho cô gái không yêu ngược lại. Hello Hoàng Nam, hello anh Hoa Bê nha. Chàng trai vội đêm lòng mình từ lâu chưa nói, đem tình yêu vào thư, từ lâu anh đã yêu em ký tên tình yêu, gửi chọn cho em như thế trên đầu thư còn ghi ngày buồn tháng nhớ năm thương cô ấy hồi hương, tìm anh nói cho cả lời em biết từ lâu lòng anh gió mưa tơi bời, vậy thì sao lòng em dừng dừng lạnh lùng như thế. Cô nhìn anh rồi phân vân, ừ thì anh rất tốt nhưng tha nỗi, ừ thì em rất tiếc đấy, chẳng ai mong chạy trốn theo ai nhưng tình yêu là như thế đấy. Ừ thì anh rất tốt nhưng tha nỗi, ừ thì em rất tiếc đấy, chẳng ai mong chạy trốn theo ai mà sao cứ thế. Cảm ơn Vô Tranh nha. Ly không biết Vô Tranh là ai hết trơn ấy, là chị nhớ là những show trước có tặng quà cho Ly thôi. Mà những cái người mà hay tặng quà cho Ly có một điều đó, một chung đó là rất là bí mật. Chàng trai vội lâu dòng lệ trên mi cô gái, em cần anh làm ơn tình em trao rất thật thà, tiếc thay tình anh thuộc về một cô gái khác. Đêm ngày mai bọn anh dọn đồ cuốn gói đi xa, cô vỡ hoa xa tình em đã trao anh mà anh biết từ lâu lòng em vẫn luôn thật thà, vậy thì sao lòng anh dừng dừng lạnh lùng như thế. Cô nhìn anh rồi phân vân, ừ thì anh rất tốt nhưng tha nỗi, ừ thì em rất tiếc đấy, chẳng ai mong chạy trốn theo ai nhưng tình yêu là như thế đấy. Ừ thì em rất tốt nhưng tha nỗi, ừ thì em rất tiếc đấy, chẳng ai mong chạy trốn theo ai mà sao cứ thế. Yêu thương chờ lâu là yêu thương phai màu, yêu thương gì đâu chỉ toàn thấy lưng nhau. Yêu thương chờ lâu là yêu thương phai màu, yêu thương gì đâu chỉ toàn thấy lưng nhau. Yêu thương chờ lâu là yêu thương phai màu, là yêu thương phai màu. Ừ thì anh rất tốt nhưng tha nỗi, ừ thì Ly rất tiếc đây. Ừ sushi rất tốt nhưng tha nỗi, ừ thì Ly rất tiếc đây. Ừ thì gấu rất tốt nhưng tha nỗi, ừ thì Ly rất tiếc đây. Ừ Vô Tranh rất tốt nhưng tha nỗi, ừ thì Ly rất tiếc đây. Tiếc quá không hát nên lời luôn. Ừ Hoàng Nam rất tốt nhưng tha nỗi, ừ thì Ly rất tiếc. Cái gì học tống? Rất tiếc, tiếc rồi thôi ao. Dạ hả? Cảm ơn Thanh Còi nha. Nhạc Hàn thì Ly không có biết hát. Bài yêu lắm, thương lắm, anh đau lắm. Một bài nhạc tiếng Việt nữa nha. Thank you Gấu nha. Khi nào Gấu... Thôi, cái này không định nói nhưng thôi để về nhà inbox. Trời ơi, cạo đầu. Cái này không có bằng chứng, cái này chỉ có lời nói của Ly thôi. Không biết không. Ok, Ly hát tiếng Anh nhá, hay là tiếng Anh hay là tiếng Việt đây tùy các bạn à.
Các bạn nào mà muốn Ly inbox lại á thì nhớ inbox cho Ly trước nha. À, em vừa quá khứ có nghe rồi nhưng mà giờ không nhớ gì hết trơn á, quên hết rồi. Cảm ơn Chi Tin. À, Beautiful Girl, Beautiful Girl có à, ok, Ly hát một đoạn của bài Love the Way You Lie nha. Đến đoạn rap thì các bạn tự rap đi, hay hơn Ly á. Birthday. Birthday chị biết hát điệp khúc à? Ly rapper. À bài muốn ở quá. Just gonna stand there and watch me burn. That's alright because I like the way it hurts. Just gonna stand there and hear me cry. That's alright because I love the way you lie. I love the way you lie. I can't tell you what it really is. I can't tell you what it feels like. And right now. No, I can't Stop. Thảm họa. Sao mỗi lần Ly mà hát là khiến cho giám sát viên phải lên tiếng. Lúc thì ban điều hành siêu gà, lúc thì các giám sát viên. Thôi mình ngồi mình nói chuyện đợi đến cái đoạn melody mình hát. Đến đoạn của anh em mình hát nha. Just gonna stand there and watch me burn. But that's so right because I like the way it hurts. Just gonna stand there and hear me cry. But that's so right because I love the way you lie. I love the way you lie. Uống nước nha, nãy giờ cô cổ rồi hát cái câu cao cao lên không nổi. Em không chia anh nhiều, lên xe anh đều nè. Đi nha, mình lên xe mình. Cảm ơn. Mình đó, mình đâu biết hát đâu. À, thôi, bây giờ Ly hát một bài của Bích Phương nha. Trời chuyện ma, chị đâu biết kể đâu. Hôm nay có quá trời là xế. À, nếu như kể ra mà hồi lúc nãy mà có xế đi á, thì đỡ bị khói. Khói nó vô mắt mà ngủ quá luôn. Đang đi giữa đường kẹt xe mà muốn nằm nó ngủ luôn á. Hồi nãy mà có đi, nãy mà có siêu xe đi là không sao rồi. Hát một hát bài bài gì của Út Phương nhỉ? Mình yêu nhau đi nha. Bài này thì lúc mà nó đang trong trào lưu á, mà đang hit á thì Ly không có hát. Khi mà nó hết hit rồi Ly mới hát. Tèo mới vậy không à. Cảm ơn Bình nha. Sâu trong em, sâu trong em quen quá vậy. Để tí Ly mở thử nha. Hình như anh có điều muốn nói, cứ ngập ngừng rồi thôi. Và có lẽ anh không biết rằng cũng đang chờ đợi ở cạnh bên anh bình yên lắm, anh hiền lành ấm áp. Cứ tiếp tục ngại ngùng thì ai sẽ là người đầu tiên nói ra? Hay là mình cứ bất chấp hết yêu nhau đi anh? Hay để chắc chắn anh cứ lắng nghe tim muốn gì rồi nói cho em nghe một câu thôi. Một hai ba năm anh có đánh rơi nhịp nào không? Nếu câu trả lời là có, anh hãy để lòng em thay đi. Em đã chờ đợi từ anh, giây phút anh cũng lâu lắm rồi. Và dẫu cho mai sau có rất xa thì em vẫn sẽ không hối tiếc vì ngày hôm nay đã nói yêu. Từ lúc Ly tự hất cái tóc mình nè, bị nhiều người nói giống BD, không biết sao vậy.
Ly mở thử bài show trong em nhé, thử xem nhé. Nghe bài này hình như là Ly có nghe rồi. Chào bé chuối nha. Chào các bạn, lúc nãy Ly đang hát thì có chào Ly á, Ly muốn chào lại lắm nhưng mà đang hát. Mà lúc hát xong thì không có nhớ. Cái nhạc này hay quá ha, nhưng mà không biết có hát được không thôi. Nếu mà không hát được thì các bạn nghe nhạc. Chào không quen nha. Hôm nay mình làm quen nha. Cứ ngỡ như yêu thương tìm đến, cứ ngỡ con tim lại chìm đắm giữa những êm đềm. Khẽ nắm đôi tay anh chiều mến, và nằm trong nỗi cô đơn chợt biến tan đi trong đêm. Để một lần nữa giấu yên bình trong vòng tay, để một lần nữa cất mắt em vượt sâu vào những mê say. Để thời gian cứ thế trôi đi vài giây biết khác, gửi theo những dấu yêu chúc con tim em nhận lấy tình yêu trong em. Cause in my heart comes
turning off the phone when you speak. Cause if my heart can't stop it, I find a way to block it. Nay em phải chào chị là chào BD Thái rồi. Các bạn kêu là BD Thái quá trời. Không biết nữa. Em không chê anh nghèo, lên xe anh đều nè. Cảm ơn trưởng lão nha. Không chê đâu, đừng chê cái BD Thái là được. BD Thái mới chịu. Em không chê anh nghèo, lên xe anh đều nè. Bây giờ nhiều xe quá. Giờ... em không chê anh nghèo, không biết... lên xe anh đều nè. Cảm ơn mọi người nha. À, bài hát tiếp thì Ly không có rõ lắm là cái giai điệu của nó. Nếu mà Ly hát thì chắc là Ly lại chế tiếp quá. Với lại bài đó nó hơi thấp. Mở tiệm bán xe đạp. Hả? Ai vậy? Ăn bánh canh đó hả? Cậu tắt lên xin hơi nhưng mà hôm nay đi ai trễ quá. Ai ăn hủ tiếu gõ hôm? Hôm nay đi trễ quá không ai có kịp cậu tắt. Ai ăn hủ tiếu gõ hôm? Hôn nhẹ rơi bóng em. Thấp quá. Lòng hiu hắt tìm theo dấu chân trời. Nơi đã có đôi ta ngày tháng qua. Bàn tay này như ngủ say. Dù cho bao lần em đến bên người, nhưng nước mắt trên mi lại rơi. Và cơn gió buốt xa như trái tim buồn đau. Và trời đông bước qua cho thu ngủ sâu. Tìm nào thấy là rớt trên con đường quen, anh sẽ ra đi. Từng hạt tuyết rơi trắng trên lối đi xưa nào ai có nhớ. Tìm đâu đó trong nơi ta hẹn hò. Thầm mong bên nhau nguyện cầu sánh đôi ta chân trời. Dặn lời dẫu chào anh em không cần hối tiếc. Nỗi đau trái tim yêu đuối đêm thầm đêm cất xa. Lòng chỉ biết yêu anh như ngày đầu có nhau. Làm sao để trái tim thôi nhớ. À, Ly không có biết hát, cho nên là hát mò mò thì cũng may là nó trọn vẹn được lúc đầu ấy. Ủa, không biết hát chỗ này tí nào luôn. Dù cười vui trong tia nắng hay nước mắt, giọt nước buồn đêm thì em luôn nơi đây, vẹn nguyên tình yêu trao. Dẫu chào anh, em không cần hối tiếc. Nuốt trôi những giọt nước mắt trên bờ môi ta. Người có thấu trăng trong đôi mắt sâu. Một lần em xin về cùng hát vang tiếng yêu đầu. Người cầu sẽ mãi bên nhau. Không biết em lắm trên con đường xưa vắng. Không biết hát nha. À, bài này Ly biết sơ sơ là hồi xưa nghe một cái bài của Thùy Chi á. Thùy Chi có hát bài này rồi. À, bài tiếng Việt rồi. Thì có chó giai điệu thôi. Ráp vô cái chữ của cái bài này nó không ăn nên là không hát được. Cảm ơn mọi người nha. Hát tiếng Anh hay hơn tiếng Việt. Mà
Bây giờ hát bài gì nữa ta? À, bài Thành Thị thì bài đó hơi hơi khó nghe. À, bối rối của Đông Nhi. Bài này một bài Tiền Chiến, người ta đã yêu. Chào Lùng Mini nha. À, Beautiful Girl thì Ly chỉ hát được bài của Sun Kingston thôi. Mà à, ok, Ly hát bài Rời nha. Có một bạn yêu cầu bài Rời nè. Bài Sao Trong Em này lại Ly hát rồi nhưng mà nó bị bể. À, nhanh quá, chỉ còn khoảng 13 phút nữa thôi là hết show hôm nay rồi. Ngày mai thì Ly lại có show vào lúc 21 giờ Room 99 nha các bạn. Dân ca. Ông hát xong bài này thì các bạn có thể yêu cầu bài dân ca hoặc là bài gì. Mời mọi người nghe bài Rời của Trung Quân và Hạnh Minh Bông. BD Thái chào Oxin nha. Cảm ơn Trung Lão. Thiệt tình giống BD Thái lắm các bạn. Trái này mà cơn mưa vội vàng trôi qua cuốn em nhưng nỗi nhớ đi về anh rất xa. Có lẽ được ta từ nay về sau chẳng nghĩ đến nhau. Con tim em sẽ không vì ai phải đớn đau. Anh đâu nào hay biết chăng mỗi khi anh nhớ về em anh thường đi rất nhanh. Phố quen từ xưa giờ đây mình anh chẳng còn bóng em. Chẳng còn một chút vương vấn tiếc nuối làm gì trời còn đã xa đi em như vật đã lâu rồi em sẽ quên ngày mai thôi những phút dài khờ vì quá ngu ngơ anh yêu thật nhiều chẳng nghĩ anh sẽ quên. Sao đôi ta chẳng hề hay biết vì do một người đi qua cuộc đời vì anh vội vàng xóa ngang lời hẹn bên anh với em thì thôi em đi đi anh không quan tâm giữ lại. Sau khi đi hát xong bài khác nha, tại vì bài này nó làm cái chữ chạy á nó chậm quá Liên không toàn hát màu à. To Love Me của Backstreet Boys thì bài đó tông nam nhưng sợ không có tông nữ. Lý hát Let Her Go nha. Hát cái bản demo 50 nha. Thì cái biết tông nữ thì Lý chỉ biết cái bài đó à. Rồi xong rồi hát bài Rap You luôn. Em không chơi ăn nghèo, lên xe ăn đều nè. Đi nha, mình cùng đi. Only know your love away.
Chanh, cảm ơn bạn Nhật Tân nha, đã tặng cho Ly xịt xong xịt xịt nách. Không biết vụ tự nhiên không nghĩ ra gọi là gì, xịt cứu mùi, xịt cứu mùi. Ghi lại Vân Miện, Ly em đẹp nhất CC Talk. lộn, mình cái này là mình tự chế. Em đẹp nhất CC Talk. Trigger line mà Ly. Em đẹp nhất CC Talk. Cảm ơn gấu nha. Từ nay gọi là gấu của Ly. Tự sướng nhất em tự sướng nhất CC Talk. Rồi Ly hát bài yêu. Ôi, chỉ còn có 7 phút thôi. Hát bài yêu nha. Cơn mưa ngang qua. Thôi, không hát bài đó. Vậy làm như là nghỉ dụ hay sao mà ấy, xong rồi đi ngủ. Thì có thể ngủ luôn đi. Nhìn sơn qua lối gói đẹp trai. Yêu là cùng nhau trong tay đi dưới con đường, là cùng trao cho nhau ngọt môi hôn, là vòng tay yêu thương ôm mãi không rời, từng phút giây tuyệt vời. Yêu là ngày em bên anh không chút ưu phiền, từng buồn lo trôi qua ngày bình yên. Nồng nàn ta trao nhau giây phút tuyệt vời, nguyện thề luôn bên nhau mãi. Dù thời gian trôi qua vẫn luôn bên người, dù ngày tháng phôi pha ta vẫn không cách rời. Bên nhau suốt đời, cùng xây giấc mơ chung đôi. Xin lỗi anh chị ơi. Cảm ơn gấu.
bài yêu mình anh cho tặng mọi người nha. Tặng ngoài không lên được. Cảm ơn Sushi, cảm ơn các bạn, cảm ơn con heo. Tên khó gọi quá, Ly vẫn gọi là tên cũ là Sushi. Vệt nắng dài đậm bờ vai, huyền nghi ngày anh đi, lời hứa nào giờ nhạt phai, riêng em ôm khờ dại. Môi hôn xưa em trao tặng anh, còn tim đam mê vương tình yêu với bao. Giờ còn mình em thôi, người đơn côi. Anh hạnh phúc bên nơi rồi. Và giờ ngồi trong đêm nay, lệ hơn mây cay. Anh ơi người có hay, tình như cơn mơ, xa bơ vơ. Em đã khóc bao đêm dài, gọi thăm tên anh, chỉ riêng anh. Môi hôn xưa em trao tặng.